Ngon quá. Con gái ăn cherry mà cái hột cherry đi đâu hết rồi. Tôi chờ ở đây. Còn má mì là hột nằm đây. Xin chào các bạn. Hôm nay mình đi chợ các bạn. Cái cherry này nó rẻ nè, cherry đỏ có 1,67 đồng một phao thôi. Nên mình chia sẻ cho các bạn xem trái cherry nha. Mùa hè này cherry rẻ nè các bạn, rất là tươi và ngon. Để mình lấy một ít về ăn. Xin chào các bạn, mình có mua một ít cherry về ăn và chia sẻ đến với các bạn. Đây là cái cherry dark sweet cherries nè các bạn. Cái nó nói là cái cherry đen ngọt. Bây giờ mình đem đi rửa và ăn coi ngọt không nha. Bây giờ mình rửa cherry nha các bạn. Tươi nè, ăn cherry coi như mà xỉu lắm. Rồi bây giờ mình rửa cái thau cherry này. Lúc trước á, mình cherry này là các bạn, người ta trước khi đem ra bán là người ta có rửa qua rồi đó. Mình muốn thử cái mình thử tại tiệm luôn các bạn. Nhưng mà từ ngày có bệnh tới giờ á, mua trái cây gì về mình cũng rửa thật kỹ rồi mình mới dám ăn. Nhìn cái thau cherry thấy thương các bạn ha. Cherry đen rồi các bạn, tươi ngon lắm. Lá đâu cũng còn luôn nè. Trái rất là to. Rồi mình rửa nãy giờ 3 nước rồi. Nước này là mình vớt lên là vừa. Rồi bây giờ mình vớt lên. Nãy giờ rửa được mấy nước rồi. Như vậy là an tâm ăn. Tươi ngon quá các bạn. Chỉ có mùa hè là mình mới ăn cherry được nhiều như vậy thôi. Đầy cái rổ luôn không hết. Ok. Nhìn ngon ha các bạn ha. Bây giờ mình để ra cái dĩa. Hốt như vậy là tới sáng luôn á. Một thau cherry á, mình để ra được 2 dĩa. Một dĩa lớn và một dĩa nhỏ nè các bạn. Mình mua nhiêu đây là 11 phao mấy, khoảng 5 kg á các bạn. Mời các bạn ăn cherry với hai mẹ con nhà mình. Để mình ăn coi ngọt không ha. Con gái ăn với cái muối hồng ha. Đây là các bạn, mình ăn cái muối hồng này nè các bạn. Ở nhà xài cái muối hồng này. Thường mình đi Costco mình mua một hũ về ăn tới hết. Rồi mới mua tiếp. Mình mua 2 loại. Một loại cái này là cái muối hồng xay sẵn. Còn một loại là cái muối hồng chưa xay các bạn. Muối hột á. Bây giờ mình tự ăn, mình tự xay luôn.
con gái ăn muối hồng. Và đây là cái muối của Mễ các bạn, cái muối ớt mà có chanh trong đây nè, ăn cũng được thôi các bạn. Nó không bằng cái muối tôm ở Việt Nam mình, muối tôm Nha Trang hay muối tôm Tây Ninh á. Mấy cái đó thì mình thích hơn, hợp khẩu vị mình hơn. Nhưng mà mình không có nên ăn tạm ăn đỡ để mai mốt về Việt Nam á là mình mua mấy cái muối với cái sốt chấm hải sản á, mình mua qua đây mình ăn. Mấy cái đó nó hợp khẩu vị mình, nó ngon các bạn. Còn cái này á, mình chấm càng nhiều là càng chua nha các bạn, bởi vì nó là có gia vị chanh trong đó. Ok, bây giờ mình mời các bạn ăn. Con gái thì ăn với muối hồng, còn mình thì ăn với muối ớt chanh của Mexico. Ok, mời các bạn. Cái trái cherry đen này to các bạn ha. Cheers. Mình chấm muối ớt chanh, còn con gái thì chấm với muối hồng. Ăn cơm ngọt không con gái? Được hả? Chua chua ngọt ngọt hả? Chua chua ngọt ngọt chấm muối ớt ngon lắm các bạn. Cái cherry này để 2-3 bữa nữa nó chín hơn, ngon hơn nữa, nó ngọt hơn. Chấm muối ớt ngon quá con. Chấm thử chút xíu thôi. Sợ hả? Dạ chấm thử chút xíu đi. Ngon quá các bạn. Chú à. Mình mua nhiêu đây á các bạn là 2 dĩa. Dĩa lớn, dĩa nhỏ. Dĩa lớn là dĩa mami, dĩa nhỏ là dĩa con gái. 2 dĩa này là 11 phao mấy á các bạn. Khoảng 5 kg. Ngon quá con gái ha. Ăn cái này mà chấm muối ớt là ghiền luôn, mà gặp được muối ớt Nha Trang, muối ớt Tây Ninh là hết sảy, hết ý. Giòn, còn tươi giòn lắm các bạn. Ăn cherry này mà không kỹ nó dính áo. Nó dính áo là giặt hơi khó các bạn. Hồi nhỏ mình cho các con mình ăn, cái mình phải gọt ra từng miếng á. Mình để cái yếm cho nó ăn á là coi như thôi, cái yếm đó rồi bó tay luôn. Giặt không được. Ngon quá à. Rất là giòn. Mùa này cherry này rẻ các bạn, chứ mùa đông là cherry hơi mắc. Còn mùa hè là cherry coi như mình mua có đồng mấy con ha, hồi nãy mình cũng có chia sẻ. Quá ngon luôn con gái, giòn đúng không? Chấm với muối ớt. Giống như là các bạn nào mà chưa có ăn muối Tây Ninh hay là muối Nha Trang qua đó, thì mình ăn cái muối này thì mình nói là ngon. Nhưng mà mình ăn cái muối của bên mình rồi là bên mình ngon hơn. Muối Nha Trang, muối Tây Ninh ngon hơn. Muối ớt á, muối ớt Tây Ninh, muối ớt Nha Trang. Hoặc là nước chấm hải sản con ha. Má mì thích mấy cái nước chấm nước sốt đó. Mỗi lần về Việt Nam là mua một ít đem qua ăn hết xong. Giờ hết rồi phải nhịn. Chờ tới về đến lần nữa mình mới mua được nữa thì mới có ăn nữa. Gặp mùa bệnh này đâu có dám đi đâu các bạn.
Ngon quá con gái ơi. Coi như má mì với con là ăn trái cây mà xỉu luôn mùa hè. Nói cho vui thôi. Đấy, mình cũng thường hay chia sẻ, mình nói là khi rẻ thì mình ăn nhiều hơn, còn khi mắc thì mình ăn ít hơn. Cheers. Trái này đỏ quá. Ngon ngon ha, trái đó giòn à. Trái má mì đen hơn nữa nè, ngọt nè. Hơi chua. Tại vì trái của con còn đỏ mà. Trái của con còn đỏ nên hơi chua. Mấy trái đỏ này là chắc 2-3 bữa nữa là nó ngọt hơn chút. Mấy trái đen như vậy là ăn ngọt lắm các bạn. Nồi chấm muối ớt là coi như ăn ghiền luôn. Tại mình để mà lạnh lạnh á, mình rửa xong á các bạn, hồi nãy mình quên cho các bạn xem, mình để trong thau đá. Để mình quên chia sẻ cái khúc đó. Mình rửa sạch xong cái mình để trong cái thau nước đá các bạn, cái cho nó lạnh hơn thì cái trái cherry của mình nó giòn hơn, ngon hơn nữa. Hoặc là mình để tủ lạnh ngày mai mình ăn thì ngon hơn. Mới mua về thì cũng đã lạnh rồi, nhưng mà mình muốn giòn hơn á, thì mình để trong tủ lạnh ngày mai thì nó giòn hơn nữa. Hoặc là mình ăn liền thì mình rửa sạch, mình để vào cái thau nước đá các bạn, cho nó lạnh lên cái là nó giòn cái trái cherry ăn ngon. Ăn mấy trái đen ngọt quá. Mà mua cherry này mình đâu có lựa được đâu các bạn. Người ta bỏ vô một bao vậy đó, là mình chỉ coi bao nào được vừa ý là mình cứ lấy thôi. Cho nên nó có trái đỏ rồi trái đen. Cho nên là mình phải ăn lộn xộn với nhau. Chứ không thể nào đen hết được. Mà đỏ không thì chua lắm nha. Nhưng mà cái loại cherry đen nó để cái chữ là đen á các bạn, dark á, là cái loại này là ngon rồi đó. Loại này là ngọt á. Nhưng mà tươi quá mình ăn cái trái đỏ thì nó hơi bị chua một tí xíu. Để mình chấm với muối thì rất là ngon. Còn ăn với trái đen vậy là rất là ngọt. Ăn đi con gái. Ngon ha. Ăn cherry rồi mà con gái còn nói là uống nước cherry đen nữa các bạn. Đây là cái tên. Cherry, nước cherry, black cherry mà soda các bạn, uống cũng ngon lắm. Với ăn cherry, uống nước cherry. Wow. Đây cái ly của con nè. Rồi, đó soda. Đây, nói mì với con. Cheers. Mời các bạn uống nước cherry soda. Black cherry soda. Thơm mùi cherry các bạn. Ngon. Ngon. Ăn thêm nữa con, ăn thêm một ít nữa. Rồi nè, đen trong luôn các bạn, ngon lắm. Còn ăn trái này nè, trái này là sẽ bị chua cái chắc luôn. Cái này đỏ nè các bạn, để mình ăn. Cái này là chua cái chắc luôn. Ngọt, ngọt em. Tưởng đâu chua.
Wow. Nó đỏ mình tưởng đồ chua các bạn, ai Hay ngọt. Chắc nhầm trái á. Chứ trái nãy con gái ăn chua mà. Ngọt ngon. Ở bên mình các bạn, mùa hè trái cherry này rẻ hơn trái cóc. Cóc cũng 5-6 đồng một phao các bạn, cóc non á. Thôi để mình ăn trái cherry luôn. Ở trên chợ Việt Nam có bán cóc quá các bạn, trái cóc non mà mấy đồng phao lận, mắc. Wow, bẻ ra cũng ngon nữa. Ngọt không có chua, chắc nhầm trái đó con gái. Trái này nó mì ăn đỏ này 2 trái rồi đó, ngọt. Trái Đó này con... có mùi đỏ. con ăn thử đi. Ngọt. Cái này ngọt hơn cái trái kia. Nhầm trái nãy con bóc trái đó chua. Hồi nãy cái trái đó nó chua. Yeah. Ngọt á. Mà mình ăn cái này nhiều các bạn, một lát cái môi mình cũng bị tím tím đen đen luôn. Giờ con gái nó tha son. Nó lấy cherry nó tha son. Nó tha lặng lát hồi cái môi mình cũng đen giống màu cherry luôn các bạn. Cái này cái trái đen á. Hai đứa con mình mà nó ăn mà lát nó giỡn là coi như cái mặt của nó, cái miệng của nó, trời ơi, y chang cái màu cherry luôn. Cái môi. Cái này mình mà ăn nhiều là ăn lát cái môi, cái lưỡi mình cũng màu hơi đen đen luôn đó các bạn. Mình nói hơi nhiều ha. Ngọt quá. Hàng gì người ta nói cái chữ là ngọt. Trong cái bao nó nói là ngọt. Ngon quá. Ngọt mà giòn. Ăn cho đã luôn con gái. Mùa đông mắc quá ăn ít lại một chút. Còn mùa hè là cho ăn coi như là mắc ếch luôn. Ngọt quá. Trái này hơi chua. Hơi chua, trái này hơi chua. Nhìn giống nhau vậy mà sao hơi chua. Cái này ngọt. Nó cũng đỏ ha, mà ngọt. Nhưng con nghe nhất là nó trắng trắng ở dưới đây á. Nó lại ngọt. Con xem dưa hấu cái con cứ tưởng trái cherry cũng giống vậy hả? Nó xem trái dưa hấu trên online người ta chỉ mua ngọt có các bạn, là có cái đốm màu vàng á, là trái dưa hấu đó chín ngọt ngon, nên nó nói má mì coi mấy này mình đi mua nha. Bây giờ cái chị cũng bị nhiễm vô cái trái cherry mà trắng vậy, chị cũng nói ngọt. Đúng rồi, trái này nó ngọt nè. Thì trái con nãy giờ mình ăn có trái ngọt, có trái hơi chua chua. Okay, trái này ngọt nữa. Thấy chưa, nó đỏ mà nó cũng ngọt. Trái này ngọt nè. Tùy trái. Ăn cherry mà nhầm mấy trái nhỏ nhỏ các bạn, ăn ngán lắm. Còn lớn như vậy nè, ăn ghiền luôn. Với lại giòn á, mình cắn vô mà nó giòn, nó bụp ngon lắm. Ăn thích lắm. Còn ăn mấy trái nhỏ đó ngán lắm. Mà nó không được ngọt nữa. Còn này mình ăn là coi như cắn ra thịt không à.
Chua hả? Dạ, hơi chua. Chấm muối không? Bởi cho nên tùy theo trái rồi. Hai mẹ con mình ăn đến đây chia sẻ với các bạn. Cảm ơn các bạn xem video Hải My Chen Cuộc Sống Mỹ. Các bạn thương mến, ủng hộ, đăng ký, nhấn chuông, like và share cho mình nhé. Yêu các bạn, chúc các bạn một ngày thật vui vẻ, nhiều sức khỏe, bình an. Hẹn gặp các bạn video tiếp theo. Bye bye. Bye bye, see you next time.